Đây là cái mã máy khoan bê tông của nhà Hukan mã K89 đấy các anh nhá. Dòng khoan 3 chức năng có đảo chiều và đầu mũi khoan 2-26 cho em. Sản phẩm có nguyên hộp đựng, có máy và tay cầm đi theo này, được tặng kèm 20 đục 3 mũi khoan luôn. Máy thì có công suất là 950W luôn này, máy bao đẹp luôn, đầu gài mà giá hôm nay chỉ có 799.000 thôi. Dây điện dẫn rất là dài các anh nhá. Hàng chính hãng công ty bao xài cho các bác làm thợ công trình luôn mà giá rẻ này. Hôm nay đặt mua sản phẩm này các anh gọi trực tiếp hoặc là nhắn tin cho em qua đầu số điện thoại trên màn hình để mình chốt đơn nhá. Nhớ đặt mua cho em là bê tông Hukan K89 các anh nha.